Rồi bây giờ điều đầu tiên Vinh sẽ dẫn mọi người đi tham quan một vòng resort, xem ở đây có cái gì. Bật mí luôn là resort này lớn kinh khủng. Mới vừa khai trương luôn hả bác Tài? Dạ đúng rồi ạ. Dạ tháng 12 à. Khuôn viên của mình ở đây rộng bao nhiêu anh Vinh thấy lớn lắm luôn á. 30 hecta hả? Dạ đúng rồi ạ. Dạ em xin giới thiệu anh, đây là rạp hát ngoài trời của mình ạ. Sức chứa của mình là 250 người ạ. Thì mình sẽ có những tiết mục biểu diễn vào những cái chiều thứ bảy rồi đó. Thì sẽ có ban nhạc biểu diễn ạ. Vừa vào resort là Vinh thấy cái điều đặc biệt đầu tiên rồi đó, là mình đi resort mà có luôn một cái nhà hát ngoài trời thế này. 250 người, đủ để Vinh có thể nghĩ tới một cái show bên đây thấy cũng được. Trước mặt Vinh bây giờ Vinh thấy luôn Splash Water Park. Đây là công viên nước rồi. Wow, đi resort mà có luôn công viên nước. Vinh thích cái này nè, Vinh thích cái mà cầu tuột trèo lên cao xong mình tuột vô cái ống nước á, chơi cảm giác mạnh đã lắm luôn. Công viên nước này mở cửa từ mấy giờ em? Dạ từ 10 giờ sáng đến 6 giờ chiều ạ. 10 giờ sáng đến 6 giờ chiều. Phía bên tay phải của Vinh là có luôn chỗ tập bắn cung, có sân golf, sân tennis, sân bóng chuyền. Và bây giờ mình sẽ tiến vào khu nghỉ dưỡng của mình. Mình thấy là bên tay trái sẽ có khu căn hộ, và bên tay phải của Vinh dọc xuống theo bãi biển luôn mình sẽ có những căn villa. Khu căn hộ bên trên kia mình có bao nhiêu phòng em hả? Dạ mình có tổng cộng là 384 phòng căn hộ ạ. 384 phòng căn hộ. Và villa thì bao nhiêu? Dạ 196 phòng villa ạ. Wow, vậy tính ra là tới 580. Hơn 500 phòng. Nãy giờ đi một phòng thì Vinh thấy rất là thích một điều nữa. Không biết các bạn có thấy không, là những cái mảng xanh rất là nhiều, và cây cối, hoa nhiều lắm luôn. Tuy chỉ có một điều là ở đây còn mới quá cho nên cây nó còn bé. Mình nghĩ là một thời gian nữa thì khu vực này cây cối lớn lên, các bạn sẽ tận hưởng một cái không gian xanh ngay cạnh biển, cảm giác rất là thích. Đây nha, tay phải của Vinh là mình có khu villa. Các villa ở đây thì phong cách Vinh thấy xây khá là hiện đại, và căn villa nào cũng to hết, 2 tầng. Tầng dưới thì mình có hồ bơi riêng, 3 phòng ngủ, ở trên thì 2 phòng ngủ, tức là 5 phòng ngủ. Trước mặt Vinh là biển xanh ngắt luôn. Mình thích căn villa này quá. Căn villa này 2 tầng nè, mọi người thấy ở được 9 tới 10 người, rồi có hồ bơi riêng. Mình chỉ bước vài bước thôi là mình ra được ngay bãi biển luôn. Resort này thì rất là gần sân bay, khoảng 10 tới 15 phút thôi. Rồi mình đi khoảng 20 tới 25 phút này mình vào trung tâm Nha Trang. Nói chung là khu này rất là riêng biệt, và bãi biển riêng tư đẹp riêng cho mình luôn. Không có gần thành phố quá, mình cũng sẽ không có sợ sự đông đúc. Rồi, bây giờ mình trở về phòng nha. Mọi người xem căn phòng của Vinh ngày hôm nay. Đi tập hợp căn villa nha. Ta-da! Đây là căn villa của Vinh, tầng trên tầng dưới luôn. Wow, mọi người xem cái view rồi. Gần nhất của Vinh là hồ bơi, xong rồi Vinh nhìn thẳng nơi kia là hướng biển. Vinh rất là thích cái căn villa này nha, bởi vì màu trắng và màu xanh, hai màu mà Vinh rất là thích, và mỗi lần mà Vinh nhìn thì Vinh cảm giác rất là dễ chịu. Và cái điều đặc biệt là Vinh thấy căn phòng này được thiết kế giống như là một cái căn hộ đầy đủ tiện nghi như là ở nhà của mình như vậy. Đây có phòng khách, sofa, mình xem tivi, và phía bên này có luôn cái bàn ăn. Đây mọi người đếm thử, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Căn bản là họ đã chuẩn bị sẵn một cái bàn ăn 7 người, thì mình có thể ở từ 7 đó, 2 cái ghế extra bên kia 8, 9, 10 người Vinh nghĩ vẫn thích hợp cho cái căn villa này. Phía bên này mình có luôn một cái quầy bếp, và mọi thứ đã được chuẩn bị sẵn cho mình phía bên trong rồi nha. Ly nước uống, chén, dĩa đầy đủ. Đây có máy microwave, rồi
Rồi, tủ lạnh đầy đủ tiện nghi cho mình, một cái mini bar nhỏ ở đây, có snack và cà phê, trà, bánh. Wow, đẹp thiệt. Để chuẩn bị cho mình gì đây ta? Này là có rượu và trái cây. Đây là cái menu có sẵn ở trong phòng cho mình để mình kêu deliver tới phòng cho mình luôn. Salad nè, rồi có burger các kiểu, pizza, pasta, rồi món tráng miệng. Các dịch vụ thì gọi món tại phòng từ 11 giờ trưa cho đến 24 giờ trong ngày, tức là 12 giờ đêm phục vụ. Mọi người có thể yên tâm ăn uống vui chơi thoải mái trong phòng luôn. Mình nhiều khi cũng không cần phải ra những cái không gian sinh hoạt chung, mà ở trong phòng ngay tại của mình cũng có thể gọi các dịch vụ deliver tới phòng. Vậy các bạn xem phòng ngủ chính của Vinh. Phòng của Vinh ở đây nằm một phát mình nhìn ra ngoài cái view biển luôn. Đẹp quá hả? Trời, nằm xuống mát quá cái muốn ngủ luôn thôi. Ok, Vinh làm hướng dẫn viên tiếp. Một cái closet để đồ rất là lớn hai bên luôn nha. Đây có cái tủ sách nhỏ để cho mình để tư trang nè. Nhà tắm thì cũng rộng nữa. Nhà tắm kìa. Rồi toilet riêng biệt nha, đóng cửa ở đây. Phòng tắm đứng. Mát quá. Phía camera đang ngồi bên kia là một cái bồn tắm. Đầy đủ những thứ mình cần rồi. Tức là tắm, có nhiều bạn thích tắm đứng bên kia, hoặc là mình tắm có thời gian mình relax, thư giãn ở trong cái bồn tắm thế này cũng rất là thích. Mình đang xem tầng dưới của căn villa. Ở đây thì có 3 phòng ngủ. Cái chỗ này Vinh nghĩ là tiếp tế thêm, dự trữ thêm những cái chăn gối nếu mà mình có thêm người. Thì rõ ràng căn villa này mục đích hướng tới là dành cho rất là nhiều người. Các bạn có thể ở bên nghĩ là ở 9-10 người hoặc thêm cũng được, bởi vì mọi thứ đã chuẩn bị sẵn cho mình. Ở đây có thêm mền gối. Căn phòng thứ hai cũng có toilet riêng ở phía bên này và 2 giường ngủ single. Phía bên này thì mình sẽ không có view biển, nhưng mà là view khu vườn nhỏ ở ngoài này. Có luôn tủ quần áo ở trong này. Rồi, mình đã xem phòng ngủ phía bên kia, phòng ngủ chính của bên ngoài kia là master bedroom. Phía bên này là 2 giường single. Đây là căn phòng thứ 3. Wow, rộng y chang luôn. Căn phòng thứ 3 này thì cũng thiết kế tương tự như là căn 2 giường ngủ đơn phía bên kia, nhưng mà là một cái giường king size nha. Mình nghĩ cái này 1m8 2m. Và phía bên này thì mình cũng sẽ view ra ngoài vườn. Các bạn có thể ra đây ngồi hóng gió. Mình thấy khá là thích, bởi vì ngoài cái view biển ra thì vậy Vinh nhiều khi thì Vinh muốn thay đổi nha, thì Vinh cũng có thể ra ngoài vườn như thế này. Chiều chiều mà ra đây ngồi chơi rồi cà phê tán dốc. Như vậy là 3 căn phòng thì các bạn sẽ có luôn 3 cái phòng tắm riêng biệt ở trong phòng ngủ của mình luôn. Căn phòng thứ 3 là căn 1 giường king size, sẽ có bồn tắm phía bên này. Còn căn mà 2 giường đơn thì là chỗ tắm đứng. Bên này có thêm cái bồn tắm này nha. 2 phong cách khác nhau. Tiến ra bên ngoài lại thêm một cái phòng tắm. Cái chỗ này thì dành cho khách viếng thăm. Khi mà sinh hoạt ở ngoài này thì mình có thể dùng cái nhà tắm này. Căn villa 3 phòng ngủ dưới đất này, 2 phòng ngủ trên lầu, giá là từ 300 đô tới khoảng 500 đô la. Các bạn nghĩ sao chứ Vinh thấy quá rẻ luôn. Tại vì nếu mình chia ra mình đi 9-10 người thì trung bình một người mình trả tầm 1 triệu trở xuống à. Mọi người chia ra rồi xong mình đi nguyên nhóm là quá lời luôn, đúng không? Vinh đã có mặt ở nhà hàng La Casa, một trong 10 mấy cái nhà hàng ở tại Resort Ama. Và trước mặt Vinh là anh chef
Francesco, ảnh sẽ là người mà thực hiện món bánh pizza của Vinh ngày hôm nay. Nếu như các bạn nghĩ tại đây mình mà muốn ăn đồ Ý, mọi người có thể đến đây, bởi vì toàn bộ nguyên liệu đều nhập 100% từ Ý, và có luôn một anh chef là người bản xứ nữa. Ngày hôm nay thì ảnh sẽ cho Vinh thấy các cái công đoạn thực hiện một cái chiếc bánh pizza như thế nào. Nếu các bạn thích thì cũng có thể tới và cùng làm với ảnh, hoặc là chọn những cái nguyên liệu để cho cái món pizza mà theo yêu cầu riêng của bạn. Thank you. Rồi, đây là buổi trưa của Vinh. Bây giờ Vinh đang suy nghĩ ăn món nào trước, ta nhìn bên trái, nhìn trước mặt, nhìn bên phải, nhìn đâu cũng là đồ ăn hết. Chắc là nghĩ là mình đói bụng lắm hay sao. Tại mới tới resort thì Vinh cái gì cũng muốn kêu hết, mà không ngờ cái phần ăn nó ra nó bự như vậy. Rồi, ngày hôm nay mình coi mình kêu mấy món. 1, 2, 3, 4, 5, 6 món. Món nào cũng hoành tráng hết, nhưng mà Vinh sẽ cho mọi người biết chi tiết về từng món ăn, xem gì giá cả như thế nào. Cái khẩu phần thì mọi người cũng đã thấy rồi, rất là to nha. Một cái bánh pizza như vậy Vinh nghĩ là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 người ăn được. Mình có món chef platter. Đây, cái món corn cut này là những cái đồ ăn thịt nguội và phô mai, như là những cái trái olive. Đây là 623.000. Cái phần này thì mình ăn được 4 người. Tiếp theo mình có phần rib eye steak, phần thịt bò như thế này là 562.000. Rất là hấp dẫn nha. Rồi salmon nữa, cá hồi này 363.000. Four cheeses, đây là 4 loại phô mai ở trong này. Cái món bánh pizza này là 190.000. Giá rất là hợp lý nữa. Chesta 155.000. Và salad này là đây. Cái món khai vị này sẽ có giá là 155.000. Nhưng mà mình nghĩ cái phần này mình chia ra được 5 người ăn, đúng không? Dĩa salad này rất là nhỏ. Mình nghĩ là vừa phải, nhìn nhỏ nhưng mà chắc là có vỏ, tại vì món này khá mắc, 200.000. Thì trong này có những cái loại phô mai rất là đặc biệt. Mình tin là mùi vị của nó sẽ rất là ngon, bởi vì nhìn cái lớp phô mai ở trên này nhìn nó thèm không? Okay. Rồi, tổng bữa ăn này là 2 triệu. 2.095.000, khoảng 2 triệu mốt. Nhưng Vinh nghĩ là khoảng ăn 4-5 người, chia ra một người khoảng 500.000 xí, cộng thêm phần thuế và phí dịch vụ luôn nha, thì là 2.420.000. Là mình thấy quá rẻ, bởi vì phần ăn như vậy chia ra mỗi người khoảng 500-600.000 thôi, mình ăn được 4-5 người cho cả gia đình luôn, no nê. Cái này là mình bỏ bớt ra phía bên ngoài cái phần mà bánh mì để ăn chung với cái này nữa, chứ không thôi là bàn không có đủ chỗ để đồ ăn. Ok. Rồi bây giờ thì Vinh sẽ dùng bữa trưa. Vinh quên nói về món nước. Đây là Vinh chơi 2 tay 2 súng luôn. Bên trái của Vinh là có cái base là rượu vodka pha chung với espresso. Này là đô mạnh hơn, còn bên này là cranberry thanh hơn. Thì hai cái thì Vinh sẽ có 2 cái hương vị khác nhau để mình thử. Và một cái điều đặc biệt nữa là khi mà mọi người thưởng thức cocktail ở đây sẽ yên tâm là cái sự lựa chọn ở đây rất là được chọn lọc, bởi vì công thức cũng như là cái cách
chế biến là từ một cái công ty của bên Anh, và đội ngũ đó sẽ tới nhà hàng ở tại khu Alma Resort đây và training cũng như là chuẩn bị các bước trong vòng một thời gian rồi mới ra được một cái menu cho cocktail và các loại nước ở đây riêng biệt cho nhà hàng La Casa ở đây thôi, rất là đặc biệt và các bạn phải thử nha. Và bên nghĩ cái đó cũng là một cái xu hướng cho tất cả mọi người bây giờ khi mà mình đi thưởng thức ẩm thực á, bởi vì họ cũng muốn tìm được những cái gì đó mới và đặc biệt hơn những cái chỗ khác. Đây, hồi nãy giờ Vinh làm review hơi thanh cảnh, nhưng mà giờ lúc mà ăn thiệt thì nhìn nó hơi nhăm nhở hơn ha. Bánh mì của bên ngày hôm nay nè, bự hơn cái mặt Vinh nữa ha. Nhưng mà yên tâm là không phải Vinh ăn một mình Vinh phần này, mà lát hồi là Vinh sẽ có mọi người trong đoàn cùng với Vinh ăn, cho nên đừng có nghĩ Vinh ăn nhiều vậy nha. Ok, vô làm việc. Giờ mới làm việc thiệt. I'm fine without you. Anh lang thang trên phố nhớ mùa mưa qua, còn mình anh cô đơn nỗi nhớ như chiều mưa buồn. Anh nhớ em mùa thu đầy nắng, anh nhớ em từng đêm mưa trắng lòng anh. Yêu dấu hát ngày bên nhau, ta trao khi đó bây giờ nơi nào. Khi mà các bạn tới Alma Resort vào mỗi chiều thứ năm, mình sẽ có cocktail party cùng với dàn nhạc và ca sĩ người Philippines hát cho mình nghe. Ngày hôm nay thì Vinh cảm thấy xúc động và rất là vui, bởi vì khi mà mọi người biết Vinh nghỉ tại cách resort thì đã hát những bài hát của Vinh như là bài Phá Dấu Cuộc Tình rồi bài Miền Cát Trắng nữa. Đây là một món quà đặc biệt dành tặng cho Vinh, làm cho Vinh rất là xúc động. Và không biết nói gì hơn, nãy giờ sao bắt đầu bị chán rồi. Ngày hôm nay thì Vinh đã có rất là nhiều những cái trải nghiệm, mọi người cũng thấy ở tại resort. Và bây giờ mình uống cocktail, lát hồi Vinh sẽ đi ăn tối. Một lần nữa cảm ơn Alma đã dành một buổi trình diễn rất là đặc biệt dành cho riêng Vinh. Cảm ơn mọi người hát rất là hay nha. Bây giờ mình đi ăn tối. Okay. Vinh suy nghĩ hoài cũng không hiểu tại sao là cái phần ăn ở đây nó lại to và nhiều như vậy. Vinh ăn từ sáng cho tới tối thì bây giờ nhìn đồ ăn lúc nào cũng hoành tráng hết. Nhưng mà hỏi ra thì các bạn ơi, ngay trong resort này sẽ theo cái phong cách là dành cho gia đình và số đông người, rẻ đẹp bền. Bấy nhiêu đây đồ ăn mà chỉ có 600.000 thôi. Thì mình đếm cho mọi người nghe bao nhiêu món: chảo tôm, gỏi cuốn 1, 2, 3, 4, 5, 6, tính luôn cơm nữa là 7 món mà chỉ có 600.000 thôi là các bạn ăn no nê luôn. Và khi mà Vinh đi resort ở đặc biệt là các vùng biển miền Trung thì Vinh rất là thích đồ ăn Việt Nam.
Hồi trưa thì Vinh giới thiệu món Ý, nhà hàng này rất là ngon. Nhưng mà là người Việt Nam cho nên là Vinh mê ăn đồ ăn Việt Nam. Đối với Vinh thì vẫn là đậm đà và ngon nhất. Đó, bây giờ thì Vinh sẽ dùng bữa tối ngày hôm nay. Chắc là Vinh sẽ không thể nào ăn hết cái mâm này, sẽ nhờ mọi người trong đoàn ăn phụ. Nhưng mà các bạn có thể hình dung ra nha, với số tiền rẻ như vậy là mình có thể ăn được bao nhiêu đây món. Quên nữa, khu vực mà Vinh đang ngồi là khu pool bar. Phía sau lưng Vinh là hồ bơi và bên tay phải Vinh là có một quầy bar và nhạc rỉ rả. Mình ngồi đây cũng rất là thích. Đẹp lung linh ha. Đây Vinh có cá chẽm. Sau đó món này là món rau xào nấm ha. Rất là healthy, có lợi cho sức khỏe. Và bên này là món gà xào. Đây là chảo tôm, hồi nãy Vinh có nhắc. Ở đây là gỏi cuốn và canh khổ qua. Đây, canh khổ qua. Bữa này bao no, về ngủ ngon. I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true. Trưa hôm qua thì Vinh đã giới thiệu đến tất cả mọi người nhà hàng La Casa, nhà hàng Ý ở tại Resort Alma. Và trưa hôm nay thì sẽ đặc biệt hơn nữa. Ở tại nhà hàng Asiana, nhà hàng Nhật thì Vinh sẽ gặp gỡ anh sếp người Nhật luôn, sẽ chỉ cho Vinh làm món sushi. Và bây giờ mời các bạn cùng khám phá với Vinh nha. Let's go. Đầu tiên hết là Vinh phải rửa tay thiệt là sạch và diệt khuẩn. Mọi người có thấy Vinh có điều gì đặc biệt ngày hôm nay không? Vinh đang mặc một chiếc áo được chuẩn bị sẵn luôn, mọi người rất là chu đáo. Biết Vinh tới đây học nấu ăn cho nên là làm cho Vinh một chiếc áo đầu bếp luôn, có tên Vinh ở đây nữa. Ngầu chưa? Rồi, mình rửa tay sạch sẽ rồi mình chuẩn bị ra làm đồ ăn. Giờ Vinh sẽ bắt đầu làm món California Roll. Đây là các nguyên liệu có, mình có trái bơ, dưa leo. Đây là thanh cua. This one, fish cake. Mình có trứng cá ở đây nữa ha. Ok. Okay, please check this. Please cutting your. Cutting. Yes. This one, knife. Side is a cutting. Bây giờ bác chỉ cho Vinh cách cắt trái dưa leo trước. Mình sẽ cắt bỏ cái phần bên trong, bỏ cái ruột đi ha. Rồi phía bên ngoài thì cắt làm đôi cho nó dễ ăn hơn, chứ trái dưa leo nguyên trái thì to quá. Good. Yes. If maybe today training, next time you are in the apartment, your family can. Ok. Okay, next is Ý bác nói lần sau là Vinh biết cách rồi về nhà tự làm cho nhà ăn luôn. Vinh rất là thích ăn đồ Nhật, tại vì đối với Vinh đồ Nhật rất là healthy. Mọi người cũng thấy là cá tươi, đúng không? Rau củ cũng tươi, không có dầu mỡ ha. Thì ăn đồ Nhật thì Vinh nghĩ là có lợi cho sức khỏe. later. Yes. Tiếp theo là mình làm trái bơ. Okay. Cắt đôi trái bơ thôi. It's okay. It's okay. Important is cutting the avocado, not the finger. Ok. If finger cutting, yes, pain. Đúng là nghiệp dư ha. Thấy bác cắt gọn mà Vinh làm là không được. Rồi, cũng lấy được trái bơ ra. Mình chỉ lột cái phần vỏ đi thôi. Ok. Cái cách mà mình để dao cũng quan trọng nữa, thấy không? Hồi nãy Vinh để là rất là nguy hiểm. Dao là mình không có để gần này rớt xuống, còn mình phải để đây. So hot. This one best is temp is about 40. 40. Yes, like our Cơm này thì mình sẽ canh ở một cái độ là 40 độ. Cơ thể mình thì từ 35 tới 36, đúng không?
là cái nhiệt độ cơ thể của mình. Thì cơm mình ăn ngon nhất cho cái món California là 40 độ, nóng 40 độ. Lạnh quá cũng không ngon, mà nóng quá cũng không ngon, chính xác là 40 độ. Đây là nước rửa tay hả? Nước lạnh thôi, nước lạnh nước đá, nhưng mà trong này có bỏ thêm chút giấm nữa là để khử trùng, cho nên là yên tâm là cái tay của mình làm luôn luôn là sạch. Trên cái lá rong biển này mình sẽ chọn cái mặt gồ ghề để giữ cơm, cái mặt láng mình để phía bên ngoài. Anytime is that this water. A lot is water that here. Not a lot of water, nothing here. Yeah, right. Mỗi khi mà mình Like this one. lấy cơm thì mình sẽ đều phải khử trùng cái tay hết. This time strong, never cannot. So Làm nhẹ nhàng thôi nha. Xong tiếp theo mình sẽ like a same here. Same. rải đều cơm ra cho đầy cái This rong one biển. enough. À, chưa được nha, là mình phải làm cho phẳng và đầy nhiều hơn nữa. If right side, like to hand. Thấy bác làm gọn ha, còn tay bên là dính đầy cơm hết. Like a more little bit. Xong bước đầu rồi, bước thứ hai mình cho lấp đầy trứng lên. Mình thích cái trứng này nè. Ngon. Yes. Tiếp theo mình bỏ trái bơ lên. Và bỏ trái bơ ở cái mặt láng hơn của cái miếng rong biển. Mình có thể thay đổi theo cái ý thích của mình. Ví dụ ngày hôm nay là Vinh làm thanh cua với bơ. Rồi nếu như mình thích ăn cái khác, ví dụ rau cải hoặc là thịt bò cũng được nè. Rồi các loại cá, tôm khác mình cũng có thể làm kiểu này. Ok. Bước tiếp theo là mình sẽ bắt đầu cuộn cái sushi này lại, nhưng mà hồi nãy để thì mình chỉ cần để tất cả những cái phần này vào trọng tâm ở giữa là được. Mình có mayonnaise ở đây hả? Xong rồi bắt đầu cuộn. Yes, basic, yes, this one. Basic is okay, but now not this. Because already. Nếu mà mình làm là thấy không ổn rồi đúng không? For example, that time, comes time, here, À, not inside. Like a, tức là hồi nãy là Vinh cuộn vô trong. like a big size, this time. Mình cuộn vô trong thành ra nó Yes, bị chà. dính mayonnaise với đồ ăn của mình nãy, là mình phải cover lại, mình phải che nó lại đi, đúng không? Mình che nó qua đây. Yes. Rồi mình chỉ cần làm nhẹ những cái ngón tay thôi, không cần là phải siết chặt. Chỉ cần làm nhẹ, điều chỉnh bằng cái ngón tay của mình nhẹ nhàng là đã thành hình rồi. This plastic cover already. One. Ừ. Yes. I can see it. Okay. Shape it. Shape it. Let me try again. Yes. Dao này mình phải đưa đẩy nó, chứ mình cắt một phát thì không dính. Hồi nãy là Vinh làm tè le rồi. Yes, that's right. Oh yes. Rõ ràng lần thứ hai được rồi. Tức là mọi người thấy là đồ Nhật thực ra là nó có những cái tiểu tiết hả, những cái chi tiết và gọi là kỹ thuật rất là phải biết thì mình mới hiểu thì mình mới làm được, chứ lơ mơ nhìn rồi xong rồi tưởng làm được là đâu có đâu ha. Rồi next. Yes. Again. Yes. Bình thường mình nhìn cái món mình thấy mình nghĩ rất là dễ ha, đâu có biết là nó nhìn đơn giản đúng không, chỉ có cơm cuộn trong rong biển rồi đồ ăn thôi, chứ bây giờ làm lên mới thấy khó.
Nói chung là Vinh chỉ tham khảo học để cho biết cách làm thôi, chứ để mà ra thành phẩm là Vinh nghĩ là phải cần nhiều buổi hơn thì Vinh mới làm cho nó hoàn chỉnh được. Yeah. Rồi, sau giờ hoạt động chăm chỉ thì giờ Vinh đã được ăn nha, giờ ăn tới rồi. Vinh rất là vui khi hôm nay mình có thêm cái kinh nghiệm học làm California Roll á. Và một cái điều mà Vinh thích nhất nữa đó là đi resort ở tại miền Trung Việt Nam, biển Cam Ranh, mà Vinh lại có một cái nhà hàng Nhật ở trong khu resort để mình ăn luôn, là Vinh nghĩ là cái điều rất là đặc biệt. Mình không có nhiều nơi mà mình có nguyên cái nhà hàng Nhật ở trong khu resort. Bây giờ thì Vinh sẽ chia sẻ thêm những thông tin về menu cho mọi người nghe để các bạn tham khảo về giá cũng như món ăn ở đây. Bây giờ thì Vinh đó, ngày hôm nay Vinh kêu cho cả đoàn cũng hơi nhiều. Vinh có sashimi ở đây của Vinh, 5 loại cá. Rồi ở đây là mình có món tempura truyền thống rất là nổi tiếng của Nhật. Đây là mình có mì udon hải sản. Rồi California Roll hồi nãy Vinh làm nhìn cũng đâu có tệ đâu hả. Đây mình có cá nướng với bên này nha, và mì soba, mì udon ăn với tempura đầy đủ. Rồi ở trong menu của mình á thì các bạn nhớ nha là có rất là nhiều món khai vị, và đậu nành Nhật thì giá 80.000 nè. Rồi có những cái món khác như là cá hồi, cuộn rong biển, rồi có sốt 120.000. Mắc nhất là bạch tuộc xiên giòn 140. Rồi xong mình có salad, các loại salad trung bình là khoảng 160.000, hợp lý hả? Rồi riêng về phần sashimi thập cẩm, sashimi tuyển chọn từ bếp trưởng và gia vị ăn kèm, 600.000 là phần đặc biệt nhất. Món maki cuộn từ bếp trưởng là 180.000. 180.000 mà mọi người nhìn đi tới 2, 4, 6, 7, 8 miếng lần mình ăn no nê luôn. Rồi xem menu nè, mình lật qua. Đúng rồi. Đây mình có cái này ở đây để cho mọi người xem menu. Ok. Những cái món chính phía sau này nhiều quá thì bên đọc sợ mất thời gian, cho nên các bạn xem tham khảo sẽ thấy. Và một cái điều đặc biệt nữa đó là có một cái chương trình, nếu mà các bạn ngồi ngay tại quầy sushi bar bên kia, mình sẽ được ăn sushi thoải mái với mức giá 1 triệu đồng thôi. Các bạn ăn cái nào no thì thôi ha. Thì bây giờ Vinh cũng phải no, Vinh nói nhiều rồi, giờ cho các bạn phải thưởng với Vinh để Vinh ăn. Ok vô. Đây là món maki của bác đầu bếp, thầy của Vinh. Cũng ngon như thường. Riêng cái phần của Vinh thì Vinh làm nhiều trứng tôm hơn, ăn cho đã. Trứng cá lộn. Rồi cái cục của Vinh nè, đầy trứng luôn. Vinh đi tham quan một vòng những cái tính năng khác ở tại Anma mà các bạn có thể tham khảo thêm. Đó là họ có không gian dành cho tổ chức sự kiện, hội họp. Mình vừa đi du lịch mà mình muốn làm việc cũng được luôn. Ở đây không gian đây rất là rộng, và những cái phòng họp ở đây như mọi người thấy đó, dành cũng hơn cả 10 người và rất là nhiều phòng họp, và có một cái sảnh để mình tổ chức sự kiện ở dưới luôn. Càng đi mình mới thấy khu này rất là rộng lớn. Vinh đang đứng ở trong hội trường, và nơi này là có sức chứa tới 350 người dành cho các cuộc họp hội nghị này nọ. Như mọi người cũng thấy bên kia. Hay quá ha. Tính ra là ở đây có đầy đủ luôn. Lần đầu tiên Vinh mới thấy, tại vì Vinh nghĩ là đi resort thì Vinh chỉ nghĩ là đi nghỉ dưỡng thôi, rồi tắm biển hoặc là vui chơi water park, nhưng mà có luôn cái sảnh mà là Vinh mới hiểu ra được là vừa làm việc thì những cái cuộc họp lớn mình có thể tận dụng vừa làm việc, tổ chức hội họp, rồi xong sau đó kết hợp chung với nghỉ dưỡng luôn thì một lúc vẫn có thể được. Tiếp theo mình là có phòng chiếu phim ở đây với sức chứa là khoảng 75 người.
Và các bạn muốn xem phim thì sẽ có lịch chiếu phim. Resort sẽ thông báo cho mình cái giờ chiếu phim, cái lịch chiếu phim để mình theo dõi. Thì là vào đây và Vinh cảm giác rất là thích, bởi vì Vinh không có nghĩ là có một cái rạp chiếu phim đẹp như vậy ở tại khu resort mình nghỉ dưỡng. Ngoài những các hoạt động khác như là tắm biển rồi water park hay mình nghỉ dưỡng ở trong resort thì rất là phổ biến bình thường rồi, ở đâu mình cũng có, nhưng mà riêng cái rạp chiếu phim thì lần đầu mình mới thấy là ở đây có. Và cái tiêu chuẩn cũng như là cái trang trí cái rạp phim này đẹp không có khác gì những cái rạp phim nổi tiếng hết trơn á. Mọi thứ đều rất là mới và màn hình coi đẹp rõ luôn. Ngồi trong này mát lạnh. Các bạn yên tâm là sẽ như là một cái trải nghiệm như các bạn đi xem phim ở các rạp phim nổi tiếng khác. Đây sau lưng Vinh là có luôn quầy nước và bắp rang nữa, có đầy đủ luôn. Bây giờ tiếp theo Vinh sẽ dẫn mọi người đi xem phòng karaoke. Chắc chắn là sẽ rất đẹp. Mời mọi người tham quan phòng karaoke nha. Vào đây Vinh đeo mắt kiếng đen cho nó hợp cảnh. Biết Vinh tới cho nên là mọi người ở đây chuẩn bị sẵn luôn. Chắc chắn rồi. Đây trên này có nguyên list bài hát của Vinh luôn nè. Thích quá trời luôn. Phai dấu cuộc tình nè, nếu lúc trước em đừng tới hả. Các bạn thấy sao? Vinh là giống như là đi từ cái khu này qua khu kia và Vinh cứ bị wow lên luôn. Tại vì không có nghĩ là có nhiều cái hoạt động như vậy. Cái gì mình muốn cái gì cũng có, tất cả các hoạt động giải trí luôn. Vinh nghĩ là đây là một cái ý rất là hay để cho cả gia đình của mình khi mà mình ở đây 7-8 ngày mình có thể luân phiên mình thay đổi cái cách giải trí của mình. Amazing, thank you. Great. Enjoy a meal. Thank you so much. Thank you very much. Vừa rồi thì anh chef Ingo cũng đã giới thiệu với mình những cái phần ăn ở đây theo phong cách địa trung hải, và cái nhà hàng tên là Atlantis này rất là đẹp luôn. Mọi người ngồi đây sẽ rất là thích, mình nhìn thẳng ra ngoài biển xanh nắng vàng ngoài kia, mình có thể tận hưởng được một cái khung cảnh rất là đẹp. Và cái ý tưởng về cái đồ ăn thì mình rất là thích, bởi vì mọi người nhìn thiết kế rất là đẹp, trình bày rất là bắt mắt, và đặc biệt là những cái món nhỏ nhỏ này mình có thể kêu nhiều món, được gọi là mesa, có rất là nhiều loại để mình share với nhau. Và hai cái dĩa lớn thế này cũng dành cho cả gia đình ăn cũng rất là ngon. Đó là từ nhỏ nhưng mà lại nhiều, xong rồi phần to như vậy cũng đủ cho cả gia đình mình ăn ha. Nãy giờ mình ăn thích cái nào nhất? Thích này hả? Vinh cũng thích cái này nhất. Đây là phần thịt cua được trộn chung với mayonnaise, rất là ngon luôn. Và đặc biệt thì nếu các bạn ăn chay cũng có những cái món như là nấm xào và bông atiso, rồi ớt đỏ cùng với lại phô mai. Đồ ăn theo hương vị châu Âu ha, thuộc địa Trung Hải. Bên kia thì mình có luôn đồ chiên là vẹm xiên hả?
thử cái này cái. Cái này ngon ghê. Cái đó là tuna salad cũng ngon luôn. Rồi món chính nè, món chính là mình có hải sản nướng barbecue ở đây, cá, hồi, hào, tôm hoành tráng luôn, và ở đây thêm một phần thịt dành cho các bạn thích ăn thịt. Đây là mình có thịt trù, thịt heo, gà. Đây là xúc xích hả? Vinh thì Vinh order thêm không thể thiếu những cái phần nước juice, nước dưa hấu, món yêu thích của Vinh. Còn đây là dừa của mèo. Anh chàng phi công thì lúc nào cũng thích bia rồi. Ngon quá nè, con vẹm thử chấm. Đồ ăn này phải đặc trưng lắm. Rất đặc trưng luôn. Cái cách nếm là vô cùng khác chỗ khác luôn. Cái ý của Ninh nói rất là hay, tức là mình cảm nhận được cái ý tưởng cũng như là cái cách họ thiết kế trình bày một cái bữa ăn theo cái phong cách Địa Trung Hải đúng bản chất luôn. Nói chung là mình không có cần phải đi tới vùng Địa Trung Hải mà mình cũng có thể cảm nhận được một cái chất Địa Trung Hải rất là đúng ở tại nhà hàng Atlantis này. Nếu các bạn quan tâm về giá thì mình sẽ đầy đọc trong phần menu để cho mọi người xem. Mình thích cái này nè, đây là chả giò phô mai kiểu Hy Lạp. Ở ngoài là một lớp bột giòn, bên trong là mình có phô mai béo thì là béo luôn. Cái này nha. Ở tại Anh Mar Resort thì Vinh tin chắc là câu lạc bộ thanh niên này các bạn yêu thích nhất, bởi vì ở trong đây là dành cho các game thủ. Thanh thiếu niên mình vào đây là chắc mê mệt luôn. Có rất là nhiều trò chơi ở đây để các bạn thư giãn. Như chiếc mô tô này của Vinh ngầu không? Rồi giờ mình chơi thử. Đã dã man. Đúng mặt. Ok. Rồi cái này là cưỡi ngựa. Cái này cũng hay nè. Cái này là bay như mọi người cũng đã thấy ở đây là mình chơi mình rất là enjoy luôn. Tại vì khi mà mình đeo cái đó vô là tưởng tượng mình đang ở một cái không gian như thiệt vậy đó, mình chơi mãi mê luôn. Nhưng nếu mà ở đây chắc phải Vinh dành hẳn một ngày để chơi ở khu này không. Phía nãy là mình có chơi không gian ảo ha, phía bên đây mình trở về tuổi thơ với những cái máy này hồi nhỏ. Ai mà lớn lên cùng với thời điểm của Vinh thì chắc là biết những cái máy này, rất là mê một thời. Cái này kia là bóng gì ta? Hả? Bi lắc. Chơi không? Chơi thử Vinh đi. Vô. Chơi bi lắc.
Một trái. Là anh là màu vàng, em màu đỏ. Vàng qua đây. Giữ nha, rồi vô. 1-0. Lắc bạn phải lắc dữ vô nha. ơi 1-1. Okay. Phía bên này mình có pizza lỗ nha. Rồi mọi người cũng thấy ở đây rất là đa dạng. Con nít cũng chơi được, người lớn mình vô đây canh con nít chơi rồi mình cũng chơi được luôn. Phía bên kia là có rạp xem phim ha, và PlayStation nữa. Doraemon phải không? I don't know, I'm fine without you. Kỳ nghỉ của Vinh qua thật là nhanh, mặc dù là ở resort mình làm rất là nhiều hoạt động. Vinh ở 4 ngày 3 đêm, nhưng mà một cái là bây giờ là Vinh sắp đi về nhà rồi. Và trước khi tạm biệt mọi người thì Vinh sẽ giới thiệu đến các bạn một điểm nữa mà Vinh rất là yêu thích trong resort. Chưa bao giờ Vinh đi resort mà có nguyên một cái siêu thị nằm trong resort để mình shopping luôn. Và Vinh sẽ vào đây và mua quà về tặng cho bạn bè và gia đình của mình. Đây là Alma Mart. Vào đây thì mình đi siêu thị. Mọi người yên tâm là ở trong đây có tất cả mọi thứ, từ rượu cho tới trái cây, thịt tươi, đồ đóng hộp và các loại mỹ phẩm nữa, không có thiếu thứ gì hết. Mình nghĩ cái điều này rất là đặc biệt, bởi vì ngoài những cái dịch vụ ăn uống ở trong nhà hàng á, thì khi mà mình đi cùng với gia đình của mình, nếu mình thích mình có thể tự đi chợ xong rồi về phòng của mình nấu nướng cho cả nhà ăn. Này chắc Vinh mua về cho trai cô chơi. Cảm ơn em. Rồi, như vậy là Vinh đã hoàn thành hành trình của Vinh ở tại Alma Resort. Kỳ này thì Vinh cảm thấy 4 ngày 3 đêm cũng chưa có đủ nữa, bởi vì trong resort rất là nhiều thứ để cho mình khám phá. Vinh hy vọng là lần sau quay trở lại thì Vinh sẽ khám phá những cái điều mà Vinh chưa có được trải nghiệm lần này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình của Vinh và hẹn gặp lại các bạn ở chương trình lần sau. Bye bye.